anh em, chào mừng em quay trở lại với series Tân Tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em cách chăm sóc một loài thằn lằn nhưng mà không phổ biến trên thị trường. Nó là con gì thì một lát nữa tôi sẽ nói với anh em. Cá với anh em bằng con này rất là đẹp, rất là hay và rất là tếu táo thú vị. Thì trước mắt thì chúng ta cần chuẩn bị chuồng nuôi để làm sao cho chúng có một sinh cảnh tối ưu nhất có thể. Tại vì đây là một loài sống ở sa mạc, thế nên là chúng ta cần xét một bối cảnh rất là sa mạc, nơi có những đụn cát và có nhiều cây cỏ hoa lá nhá. Phần cứng đầu tiên thì anh em cần một chiếc bể nhá, có kích thước tiêu chuẩn là 60-40, tương đương với dài rộng cao. Tiếp theo đó anh em cần một background giả đá nhé. Con này là anh em có thể mua trên các sàn thương mại điện tử Shopee, Lazada là có hết này, Tiki, Taka các kiểu. Tiếp theo đó là anh em cần một hang trú. Quả này là hôm đi bãi rác nhặt được, tái chế, rất là đẹp. Đấy, anh em đôi khi là cứ đi nhặt nhạnh thôi, không cần phải mua bán gì nhiều. Tiếp theo đó là anh em cần một ít đá sỏi để trang trí. Tiếp nữa là một bát nước, cái này quan trọng này. Bát nước này là sẽ xuyên suốt quá trình nuôi này. Một bát nước sạch xuyên suốt quá trình nuôi. Anh em lên chọn cái bát hình tam giác nhé, sẽ đưa kê vào đúng cái góc bể, rất là đẹp, tuyệt vời luôn. Và tiếp theo phần chiếu sáng này, cần hoặc không cần. Cái này là không cần, nhưng mà tôi làm đẹp thì tôi cần chiếu sáng toàn bộ không gian bể. Vì con này sống ở sa mạc, đâm ra là chúng ta không thể thiếu cát. Đây là cát sa mạc, nguyên chất, không pha phách gì. Phần mềm mình cần thêm ít cỏ cây hoa lá khô để trang trí ở trên cái nền sa mạc. Một chút lũa ống. Lũa ống làm gì thì tí tôi sẽ nói cho anh em biết, là có lý do đấy nhá. Cái lũa này cũng là Shopee có bán luôn, rất rẻ. Và một ít cây hoa khô. Ở đây tôi có bông kê này, cỏ đuôi thỏ này, cỏ đuôi trồn này, và một ít hoa khô, không biết hoa gì nhưng mà đẹp. Và tiếp nữa anh em cần một cái background hỏng. Cái này làm gì tí tôi sẽ chỉ cho anh em, cũng rất là tếu. Cái này cũng rất là hay này. Anh em bắt đầu đợi tôi setup bể nhá. Bắt đầu thôi. Đầu tiên là anh em cần chuẩn bị một cái bể vệ sinh sạch sẽ nhá. Xong bắt đầu là anh em dán background nhá. Cái dán background này thì thôi tôi không nói lại đâu, tôi làm nhanh thôi. Đơn giản có vậy đây. Đấy, sai. Đợi đi thắp tí đèn cho nó sáng sủa. Đấy, sai. Anh em thấy không? Đẹp dai rồi, đó. Tiếp theo công đoạn này hay này, công đoạn này lần đầu tiên lên sóng này. Đây nhá, đây, thấy rồi. Đây, anh em cần một kiếm background bỏ đi để làm cái đế. Anh em cần 3 miếng. Quan trọng 3 miếng phải có cái mặt đáy bằng, tí dán bằng dính hai mặt. Dán đường sàn. Bây giờ tôi chuẩn bị cắm hoa khô. Chuyên mục là khéo tay hay làm. Lên là đẹp right đấy. Đây là cỏ đuôi thỏ hay sao ấy. Đấy, sải rơi. Đấy nha, anh em cần cắm lên cao khoảng tầm 2/3 bể thôi là đẹp. Anh em cắt chéo cái đít đi nhá, để cho nó có đường nhọn, nó dễ cắm. Anh em nhìn nó đậm chất sa mạc chưa? Anh em cần cái tỷ lệ cao thấp nhá. Cao thấp phải rõ ràng mà. Mẹ không biết cắm hoa đâu, cắm lên đẹp luôn rồi này. Sau này khéo cũng phải mở lớp cắm hoa. Đấy, thấy không? Ui sao đẹp. Đẹp vãi bẹp luôn. Đấy nhá, sau khi anh em cắm xong nhá, anh em cần định vị cái chỗ để. Thì đây là background của sa mạc. Con này là sống chủ yếu ở vùng Bắc Phi, sa mạc Sahara. Đây, bắt đầu tôi đưa vào. Con này làm ngược hơn một tí. Anh em lấy băng dính hai mặt, dán vào đít nhá, xong rồi đặt. Đấy. Trời ơi, có phải là tuyệt vời không? Rồi, có điểm tuyệt vời. Xong bắt đầu là anh em mới đổ cái đất nền vào, đổ cát nền vào. Con này sa mạc. Cát này anh em cũng lên Shopee là có bán nhá. Rồi. Đây, tiếp theo anh em đặt cái hang vào. Đặt cái hang vào đây. Con này sống chủ yếu ở dưới cát, nên ra là nhiều khi cái này cần decor đẹp. Đấy. Đây. Thêm một Toẹt cả là vời. Mặt nước này.
bát nước, hàng khoan khoét thủ công, chất chơi đừng hỏi. Đặt cọc này, còn ít đá sỏi như lúc đầu mà tôi sưu tầm, anh em cứ đặt các góc thôi. Nói chung là cứ đặt các góc cho nó dưới các đụn cát. Đấy. Đấy, gốc cây ngọn cỏ. Bây giờ anh em cần ít lá khô. Anh em thấy đúng sa mạc chưa? Ui giời. Ui giời. Ui giời. Rất sa mạc luôn. Rồi, ok. Đây này, cái chỗ hang này tí là đánh cái đèn sưởi. Anh em sẽ đánh trên cái miệng hang nhá. Đánh trên cái nóc này. Đây là điểm cao này. Cái đo được khoảng tầm là 35 đến 38 độ. Còn biết hốc cây rỗng. Hốc cây rỗng là gì? Là để cho những con dế chúng ta chui vào, trốn. Những con dế nó sẽ chui vào đây này. Nó tạo cảm giác đi săn cho con pet chúng ta linh hoạt, năng động, ném bừa vào đây được. Ok. Xong. Vừa rồi là toàn bộ quá trình setup bể tiêu chuẩn tối ưu nhất cho cái dòng thằn lằn. Đấy, ông nào bây giờ tôi chưa khoe đâu, ông nào thử search xem con đấy như nào. Khá thú vị. Con này là của một người bạn, người Úc gốc Đa, sang đây chơi, mang sang. Đó là con pet của bạn ấy ở bên kia nhé. Đấy. Ui đẹp. Sắp tới là chuyên mục review nhé. Anh em đợi tôi nhé. Đến chuyên mục review đây. Đây, nhân vật chính của ta hôm nay là trên tay tôi là một cháu thằn lằn sọc vàng đen, hay còn gọi là thằn lằn sọc Peter. Tên tiếng Anh là Peter Banderskin nhá. Cháu này là không phổ biến trên thị trường bò sát nhá. Đây là quà của một người bạn người Úc sang đây chơi, thế là biết tôi thích bò sát, các bạn mang con pet các bạn sang. Con này giấy tờ đầy đủ nhá. Đi theo diện là pet sang đây. Đấy, cho anh em xem. Này ơi. Con này tôi thích từ lâu lắm rồi, nhưng mà không sưu tầm được. Rất là may, đúng là ở Hiền gặp lành, thế là có mấy bạn Tây Lông nó sang lại cho con, hiểu không? Tôi tìm thêm một cặp để tôi sinh sản. Tôi có đọc kỹ cái loài này rất là nhiều rồi. Thì về đặc điểm sinh học, mặt rất giống con rắn mối của Việt Nam mình. Rất giống. Khóe mắt hơi có màu đen, và trên lưng có những vạch đen ngang thân, nhìn như vân hổ tiger nhưng mà không phải. Thằn lằn Peter. Con này có cái hay là dễ tương tác, không cắn bừa, không cắn bậy bao giờ, không phổ biến trên thị trường pet quốc tế, là không hiểu vì lý do làm sao. Đây, cầm rất là hay luôn, đứng nằm bò ngồi, thích làm gì thì làm, tương tác với con người rất là tốt. Đây là có lẽ đây là con trưởng thành và mắc size rồi đây, rất là đẹp. Đọc tài liệu thì kích thước trung bình của nó rơi vào tầm từ 13 đến 18 cm. Đây cá thể này của tôi đến 20 cm, chứng tỏ là to hơn cả mức bình thường rồi. Thì ngoài tự nhiên thì chúng phân bố ở vùng Bắc Phi, chủ yếu là Tunisia này, Maroc, Libya và Ai Cập, cũng được tìm thấy nhiều ở sa mạc Sahara nhé. Con này là đặc chủng của vùng sa mạc luôn. Nuôi dưỡng cái dòng này ấy, thì anh em cần phải có một cái đèn sưởi. Đây, như một cái đèn sưởi vừa là UV luôn. Tại vì nhiệt độ điểm sưởi của con này rơi vào từ 38 đến 40 độ cơ, khá lớn và khá nóng. Độ ẩm thì độ ẩm con này thì cũng không cần độ ẩm cao quá, vì cái vùng chúng sống thì là vùng khô cằn và ít mưa. Anh em chỉ cần một bát nước sạch đây, một bát nước sạch xuyên suốt quá trình nuôi, thế là đủ. Ánh sáng thì một số tài liệu nói thì cái dòng này cần ánh sáng UVB và một số thì không. Nhưng mà theo tôi thì anh em nên có một chút tia UV. Về nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng tôi vừa nói rồi, thì anh em cần có một cái sinh cảnh hợp lý, phù hợp. Đó là sinh cảnh sa mạc nhé. Đây là một bể sa mạc tôi vừa mới set cho anh em xem xong đây. Bao gồm có là các đụn cây này, đụn cát này, hang trú, bát nước, đá. Thì đa phần bọn này ăn chủ yếu là côn trùng và sâu rán dế thôi. Nói chung là côn trùng nói chung. Thì anh em không thể quên thiếu được cả vitamin và canxi bổ sung hàng tuần. Định lượng khoảng tầm cứ một tuần cho ăn khoảng 2 lần. Và nhớ là anh em canxi có D3 nhé. Có D3 giúp xương chắc khỏe. Bởi vì nếu mà dùng UV thì nên có D3, xương chắc khỏe. Thực ra thì cái loài thằn lằn này thì chăm sóc rất là dễ, chỉ ăn với cả vùi mình dưới cát thôi.
Và đôi khi chúng ta chỉ có thấy là chúng lên bờ khi đi săn thôi, chứ còn bình thường là cả một ngày rời là chúng rúc ở dưới cát. Trông thế này thôi nhưng mà lại tập tính giống y hệt con cá cát nhé. Hay cái là bọn này nó có cái nắp tai đây này, nắp vẩy để bịt. Theo tôi là nghĩ là bịt để không cho cát vào. Con này cũng bơi dưới cát y như cá cát, nhưng mà bàn chân lại không có vẩy bè để bơi trong cát. Hình ảnh thế này thì tôi nghĩ con này là không bơi dưới cát nhanh bằng con cá cát đâu, nhưng mà lại tập tính là lại sống dưới cát. Đây tôi thả vào cho anh em xem là nó sẽ như nào dưới cát nhé. Đấy. Rất là đẹp. Theo dõi thì tôi thấy con này là một trong những con thằn lằn dễ tương tác nhất ấy. Con khó nhất là với con thằn lằn bóng, cái con rắn mối của Việt Nam mình ấy. Con đấy thì khó. Mà ông nào mà thuần hóa được con đấy mà chơi được ấy thì đúng là đỉnh cao của võ học luôn. Chắc chắn là đỉnh cao của võ học. Tôi chia sẻ với em là tôi đang thuần một con. Đang thuần một con to gần bằng con này luôn. Lúc nào rảnh tôi sẽ lại quay tất tật cho anh em xem, con đấy rất là hay. Lắm thế. Ông cháu làm gì đây đấy? Ông cháu ơi. Đây xin giới thiệu anh em, đây là bé gọi là chuột đầu bếp của tôi. Đây là cháu chuột cống được cứu sau một cuộc gọi là bão lũ. Đấy. Vì đây là một loài thằn lằn sống về đêm. Nó cũng giống như gecko ấy, săn mồi lúc chạng vạng và cho tới đêm. Thì anh em cần set một cái bể tối thiểu ít nhất là 60-40 có cặp thằn lằn sọc vàng này, thằn lằn Peter này. Anh em có thể cho ăn trực tiếp, có nghĩa là ném dế vào. Sau khi đã lắc với cả canxi, vitamin thì ném dế vào, nó tự đi săn cũng được. Hoặc anh em lôi ra một cái hộp cách ly cho nó ăn ở bên ngoài hộp cũng được. Thì thành cái phản xạ có điều kiện, khi nào anh em bắt bế nó ra ấy, thì nó sẽ biết là nó sắp phải đi ăn. Con này rất là hay cái là tương tác, tôi thích nó ở cái điểm nó tương tác với con người rất là ok. Bắt bế thoải mái, làm trò chơi đủ kiểu, nó chơi được cả với chó cả với mèo. Con này rất là hay, mà lại hay cái là không cắn bao giờ nhé, không cắn bậy cắn bạ bao giờ. Thì vì là chúng săn mồi về đêm cho nên là có nhiều cái tài liệu nghiên cứu là chúng không cần tia UV. Nhưng mà theo quan điểm của cá nhân tôi thì cũng nên cần UV. Vì trong cái khẩu phần ăn của nó có vitamin, có D3, đâm ra là anh em cần tia UV để nó chuyển hóa, giúp xương chắc khỏe. Cái đấy là tôi nghĩ là ok đấy, thừa còn hơn thiếu cũng chả sao cả với cái loài này. Đây là loài thằn lằn được ông Peter, ông ấy mô tả lần đầu tiên vào năm 1864, rất là lâu rồi, 1864 là 100 năm. Một số chú ý cho cái việc nuôi cái dòng thằn lằn này thì anh em vẫn làm nhắc lại, chú ý là phải tẩy giun, tại vì phải tẩy giun sán hàng năm thì anh em mới có những con pet khỏe đẹp được. Tại vì anh em mà không tẩy giun ấy thì chúng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Bao nhiêu dinh dưỡng thì giun sán nó ăn hết của con này, tranh chấp. Và thêm một điều nữa là nếu mà anh em có thể cho con mồi của nó, ví dụ rán dế hoặc sâu, ăn rau trước khi mà cho chúng ăn khoảng tầm 2 ngày thì cũng là nên. Thì đấy là một cách bổ sung thực vật gián tiếp cho con pet của chúng ta. Và nếu có thể được, luôn luôn tăng kích thước bể nuôi. Tôi nghĩ là nếu mà để nuôi thoải mái nhất thì một cặp này nên cho vào một cái bể 1m2. Một bể 1m2 50-50 là khá lý tưởng cho một cặp thằn lằn sọc vàng. Thêm một tip nữa là anh em có thể set up luôn một cái khu vực đẻ cho chúng ngay tại một góc bể, với điều kiện là bể 1m2 nhé. Bể 60 thì hơi bé quá, không đủ diện tích. Thì ngoài tự nhiên nó cũng sẽ đẻ vào những cái hang, cái hốc mà có ẩm cao và nhiệt độ ổn định. Thì anh em cần có một cái bát sưởi đặt ở góc bể. Và ngay cạnh cái góc bể đấy thì anh em đặt bát nước. Nếu mà anh em mà tìm được cái bát nước nào mà nó thấm thủy, nước nó sẽ ẩm ngấm dần ra cái đáy bát, nó làm ẩm khu vực quanh của cái bát nước đấy. Và chúng ta đặt cái miếng sưởi ở bên cạnh đó thì con pet chúng ta sẽ tự tìm đến và đào hang, đẻ trứng vào trong đấy luôn, tự ấp luôn, ấp tự nhiên chứ không phải ấp nhân tạo nhé. Cái đấy cũng khá là hay. Ngày xưa tôi đã từng làm với cả con rồng ốc rồi, mà đa phần những giống loài bò sát đều có cái chức năng đấy. Tôi nghĩ đều có chức năng đó, nó sẽ tự tìm đến cái khu vực thuận lợi để nó đẻ trứng. Thì thực sự mà nói thì tôi cũng chưa sinh sản được, nhưng mà tôi có đọc qua tài liệu và biết được một số những cái thông tin về cái loài này. Thì thằn lằn sọc Peter sinh sản ở cái độ tuổi khoảng tầm 2 tuổi rưỡi đến 3 tuổi là có thể bắt cặp và sinh sản được rồi. Ngoài tự nhiên chúng sống trên các đụn cát ở những vùng khô nóng và có nhiều gió. Ngoài tự nhiên thì chúng cũng có kẻ thù nhá, cũng có rất nhiều kẻ thù như kiểu trồn hay là
rắn hay là chim săn mồi. Ngoài tự nhiên chúng hay chiếm những cái hang của những con vật khác, như kiểu hang rắn hay hang thằn lằn này, hay là hang chuột nhảy ở ngoài sa mạc ấy, thì chúng sẽ chiếm những cái hang đó và chúng sẽ đẻ trứng vào trong đó. Thì một ổ trứng trung bình rơi vào khoảng từ 4 đến 5 quả. Nếu anh em nuôi đẻ thì cái nhiệt độ ấp của cái loài này là rơi vào khoảng tầm từ 28 đến 32 độ, và thời gian ấp thì rơi vào tầm từ 45 đến 60 ngày. Đấy, theo một số cái thông tin mà tôi nghiên cứu và ghi chép được. Và cái thời gian mang thai khoảng 30 ngày. Đấy, anh em chú ý những cái thông tin đó. Còn nói chung là con này tôi cũng chưa sinh sản được, nên là tôi cũng chỉ nói với em thông tin đấy thôi. Còn khi nào sinh sản được thì tôi lại chia sẻ với anh em tiếp. Vừa rồi là toàn bộ quá trình review tất tần tật về các loài thằn lằn sọc vàng gọi là Peter Banderskin này. Anh em muốn tôi review một loài nào nữa thì anh em comment ở phía bên dưới nhé. Tôi sẽ tìm tài liệu và review cho anh em. Bên cạnh đó thì tôi sẽ có đưa ra những thông tin chính xác và tối ưu nhất. Thì dựa trên cái kinh nghiệm nhiều năm nuôi bò sát của tôi thì tôi cũng sẽ có những cái tip, cái cách chăm sóc để cho anh em cảm thấy là anh em là có bạn đồng hành trong cái quá trình nuôi dưỡng và chăm sóc những cái loài động vật xinh đẹp này. Và tôi là Nghĩa Xù, phóng viên nội trú tại OAG Animal. Xin chào và hẹn gặp lại.